Trong hơn 50 năm tồn tại và phát triển, series Kamen Rider đã cho ra đời vô số thiết kế suite ấn tượng, mỗi bộ đều mang một vẻ đẹp và câu chuyện riêng. Hôm nay, chúng ta hãy cùng điểm qua 10 bộ suite đẹp nhất, những kiệt tác đã góp phần định hình nên thương hiệu Kamen Rider. Tôi biết là có nhiều bạn đã biết và xem cái video cũ của tôi về chủ đề này. Lần này thì hứa là không có thông tin sai nữa đâu. Thế nếu có lỗi sai thì khi nó thôi bắt đầu video đi. Scene 10. Kamen Rider Night Survive. Hiệp sĩ rơi trong bóng đêm mở đầu danh sách là Night Survive Form, một thiết kế mang đậm phong cách Gothic hiện đại. Bộ suite với tông màu xanh đen chủ đạo được điểm xuyết bởi những đường nét sắc sảo của giáp kỵ sĩ phương Tây. Điểm nhấn ấn tượng nhất phải kể đến chiếc visor hình rời và bộ cánh cơ khí, tạo nên vẻ đẹp vừa huyền bí vừa mạnh mẽ. Với Dark Visor xoay trong tay, Night Survive Form thể hiện phong cách chiến đấu kiếm thuật tốc độ cao đầy điêu luyện. Kamen Rider Night Survive là dạng cuối cùng của Night, được sử dụng bằng cách sử dụng thẻ Survive Shibu Advent. Thẻ Survive Shibu biến Dark Visor thành Dark Visor Way, Night sử dụng để biến thành Survive Form, và đọc thẻ Advent biến thành Survive Form, cũng khiến Darkwing biến thành Dark Rider. Survive Form tăng cường tất cả các chỉ số của Night, cho phép anh ta vượt qua tất cả các Rider khác, ngoại trừ những người cũng sử dụng thẻ Survive Advent, chẳng hạn như Ryuki Survive và Odin. Ở dạng mặc định, Dark Visor Way là một bao kiếm gắn trên cánh tay. Sử dụng Shotgun sẽ chuyển Dark Visor sang chế độ nỏ có tên là Dark Arrow. Sử dụng Shotgun cho phép này rút Dark Blade từ Dark Visor Way, phần còn lại trở thành Dark Shield. Chí Kamen Rider Demon. Vẻ đẹp của bóng tối Demon mang đến một góc nhìn khác về cái đẹp trong Kamen Rider với thiết kế ma quỷ độc đáo. Sự kết hợp giữa màu đen, xanh lam và đỏ cùng các chi tiết mạn nhện tạo nên một vẻ đẹp đáng sợ nhưng không kém phần quyến rũ. Mặt nạ quỷ dữ cùng phong cách chiến đấu brutal và aggressive càng làm tăng thêm vẻ đẹp hung bạo của bộ suit này. Tất cả các chỉ số của Demon đều vượt trội hơn so với dạng chuẩn của Revive và Vice. So với Kamen Rider Evil, Demon có sức mạnh đấm và đá cao hơn, nhưng chiều cao nhảy và tốc độ chạy thấp hơn. Demon có thể bắn dây từ tay để khống chế kẻ thù, hoặc treo mình trên bề mặt bằng mạng nhện tạo ra từ thắt lưng. Anh ta cũng có thể tạo ra một mạng lưới năng lượng màu đỏ để bảo vệ mình khỏi các đòn tấn công của kẻ thù. Khi ở bên trong Demon Driver, Veil đánh cắp một phần sức sống của Hiromi mỗi lần anh ta biến hình. Kết quả là sức khỏe của anh ta suy giảm theo thời gian. Đỉnh điểm là các cơ quan và chức năng cơ thể của anh ta giống như của một người 80 tuổi. Cuối cùng, việc tiếp tục biến hình khiến tính mạng của Hiromi gặp nguy hiểm. Cố gắng sử dụng nhiều dạng Genomics cùng lúc dường như đẩy nhanh quá trình này, buộc Hiromi phải từ bỏ quá trình biến đổi của mình. Vào thời điểm Hiromi gia nhập Weekend, Veil đã rời khỏi Driver. Khi Hiromi quyết định sử dụng Demon Driver một lần nữa, George đã sửa đổi nó thêm nữa để phù hợp với tình trạng của anh. Mặc dù quá trình biến đổi sau đó không giết chết Hiromi, nhưng nó vẫn gây tổn thương nghiêm trọng cho cơ thể anh. 8. Kamen Rider Kuga Ultimate Form. Vẻ đẹp của sự tối giản đôi khi, cái đẹp lại nằm trong sự đơn giản. Kuga Ultimate Form với bộ suit đen tuyền được điểm xuyết bởi những đường vân vàng tinh tế là minh chứng rõ nét nhất. Thiết kế này thể hiện sự tiến hóa tối thượng của một chiến binh tối thượng, đầy sức mạnh và vẻ đẹp hòa quyện một cách hoàn hảo. Ultimate Form là dạng cuối cùng của Kuga, với tất cả các dạng khác chỉ là một phần nhỏ sức mạnh của nó. Ở dạng này, Kuga cũng được gọi là chiến binh tối cao Psycho Sentry hoặc chiến binh hung dữ Susamajiki Sentry. Hình dạng này khiến Kuga có nguy cơ mất kiểm soát và trở thành quái vật muốn hủy diệt, và chỉ có thể được điều khiển bởi một người có trái tim trong sáng. Khi Kuga mất kiểm soát, mắt anh ta đổi màu từ đỏ sang đen. Do đó, trạng thái này được gọi là hình thái tối thượng mắt đen. Arithmeto Formude Kuai là sự đối lập của Nadagiva Zeba. Kuga ở Ultimate Form có cùng sức mạnh với anh ta. Đáng chú ý, thông qua sức mạnh biến hình của mình, Kuga có thể điều khiển các nguyên tử, tạo ra một loạt lửa để tấn công Dagiva nếu cần. Hình dạng này cũng có khả năng tạo ra vũ khí từ không khí mà không cần dựa trên dụng cụ như các form trước đó. 7. Kamen Rider Tycoon Bujin Sword. Sự giao thoa giữa cổ điển và hiện đại Tycoon Bujin Sword mang đến một thiết kế fusion độc đáo giữa samurai truyền thống và công nghệ hiện đại. Bộ giáp có tông màu xanh lục và đen được kết hợp hoàn hảo với những chi tiết được cách điệu tương đồng với các Rurouni, không chỉ thể hiện được vẻ đẹp của văn hóa samurai mà còn mang hơi thở của tương lai. Phong cách chiến đấu Kenjutsu hiện đại cùng thanh Bujin Sword huyền thoại tạo nên một tổng thể hoàn hảo. Thiết kế tổng thể của Bujin Form khiến cho Tycoon trông phong trần và toát lên vẻ ngầu lòi và bí ẩn.
rất phù hợp với giai đoạn phim mà nó được xuất hiện. Tuy là có sức mạnh không tồi, nhưng do thời gian xuất hiện quá ngắn cũng như quá trễ nên Bujin không được thể hiện quá nhiều. Thật tiếc cho em. F6 Kamen Rider Duke. Vẻ đẹp quý tộc Duke gây ấn tượng với thiết kế armor theo phong cách hoàng gia châu Âu. Sự kết hợp giữa màu vàng, xanh lá và trắng cùng những chi tiết trang trí cầu kỳ tạo nên vẻ đẹp quý phái đặc trưng của European Nobility. Với Sonic Arrow trong tay, Duke thể hiện phong cách chiến đấu thanh lịch và chính xác như một quý tộc thực thụ. Đây vốn là form cơ bản của Duke, được chính tay anh thiết kế và tinh chỉnh. Không khó hiểu khi chính anh là người sử dụng nó tốt nhất. Tuy vậy, do chọn sai phe cũng như tư tưởng không được liền cho lắm, nên kết cục của anh trong phim khá là bi thảm. Trong movie gặp Drive thì anh cũng thuộc nhóm được hồi sinh bằng công nghệ Android. Tuy nhiên do vẫn không quá thay đổi so với phim gốc, nên kết cục vẫn thê thảm như cũ thôi. 5. Kamen Rider Thouser. Kiệt tác công nghệ Thouser đại diện cho vẻ đẹp của công nghệ tương lai với bộ suite mechanical phức tạp tận tỏ, màu bạc chủ đạo cùng những điểm nhấn vàng và đen tạo nên vẻ đẹp sang trọng của một CEO đến từ tương lai. Thousand, Jacker và phong cách chiến đấu technical càng làm tăng thêm vẻ đẹp của công nghệ trong thiết kế này. Hình dạng chính của Thouser có thể xuất hiện bằng cách sử dụng Amazing Caucasus, Progress-K và Awaken Arsenal Zetsumeri Seke cùng nhau trong dây IA Thousand Driver. Chỉ số thể chất của Thouser là cao nhất trong số bất kỳ rider nào tại thời điểm ra mắt. Chỉ có chiều cao nhảy của anh thấp hơn các hình dạng Rising Hopper, Shining Hopper và Shining Assault Hopper của Zero One. Mặc dù ban đầu anh bị bất ngờ, Thouser đã có thể nhanh chóng chống lại Shining Arithmetic của Shining Hopper và áp đảo Zero One bằng sức mạnh thể chất vượt trội của mình. Anh cũng có thể dễ dàng vượt qua Vulcan Assault Wolf và ngang bằng với Kamen Rider Jin Burning Falcon và Zero One Shining Assault Hopper được tăng cường sự tức giận. Guy đã mất khả năng biến hình thành Thouser sau khi Aquan phá hủy driver của anh. Tuy nhiên, sau đó anh có được một driver khác để thay thế, có lẽ là do chính anh hoặc JIA chế tạo tại một thời điểm nào đó giữa hai sự kiện. 4. Kamen Rider Kiva Emperor Form. Vẻ đẹp Gothic hoàng gia Kiva Emperor Form mang đến vẻ đẹp ma mị của một Vampire Emperor với thiết kế độc đáo. Họa tiết kính màu Gothic kết hợp với áo choàng đỏ thẫm tạo nên vẻ đẹp vừa cổ điển vừa quyền uy. Zanbat Sword và phong cách chiến đấu elegant càng làm tôn lên vẻ đẹp hoàng gia của form này. Kamen Rider Kiva Emperor Form Emperor Formu có được gọi là Kiva vàng Ogon no Kiba, là dạng cuối cùng và dạng thực sự của Kiva được truy cập bằng Tatsulot. Bằng cách kéo công tắc trên đầu Tatsulot, Wataru có thể kích hoạt khe hoàng gia của Tatsulot, Imperiaru, Suroto và kích hoạt một trong số các đòn tấn công kết thúc Fever thông qua hệ thống roulette. Với hình dạng này, Kiva có thể tiêu diệt cả thể xác và linh hồn của Fangael. Từ ưu thế tổng thể của nó, Wataru ngay lập tức từ bỏ việc sử dụng các hình dạng khác của mình khi đạt được hình thái hoàng đế. Đáng chú ý, sức mạnh của Emperor Form phụ thuộc rất nhiều vào quyết tâm của chính Wataru. Sức mạnh này dao động rất nhiều trong suốt câu chuyện. Ở điểm yếu nhất của Wataru, dạng Emperor có khả năng trở nên yếu hơn cả dạng Kiva, bị Otoya đánh bại ở chế độ Lưu Issa tại một thời điểm. Tuy nhiên, khi Wataru hoàn toàn vượt qua được điểm yếu bên trong của mình, dạng Emperor trở nên đủ mạnh để sánh ngang với Dark Kiva. Dạng sau chắc chắn vượt trội về khả năng thiết kế. Trong tập 39, hình dạng này chuyển sang Emperor Form Rampage. Emperor Form Muboso, phiên bản chịu ảnh hưởng của Fangai của Emperor Form. Khi dòng máu Fangai của Wataru được đánh thức bởi Swallowtail Fangai, anh ta tạm thời trở thành phiên bản Fangai của Emperor Form, có phần kính mắt màu đặc trưng của Fangai và trở thành một chiến binh điên cuồng tấn công bạn hay thủ. Điều này khiến Wataru phải tự cô lập cho đến khi được khích lệ chiến đấu trở lại. 3. Kamen Rider X8 Hyper Muteki Form. Vẻ đẹp của video game ở vị trí thứ 3, X8 Hyper Muteki Form mang đến một cái nhìn mới về thẩm mỹ trong Kamen Rider. Bộ suite vàng kim với thiết kế pixel art độc đáo tạo nên sự kết hợp hoàn hảo giữa retro và hiện đại. Phong cách chiến đấu siêu tốc và hoàn hảo càng làm tăng thêm vẻ đẹp game like của form này. Muteki, Gamer Muteki, dạng nghĩa đen là Invincible Gamer, là hình dạng cuối cùng của X8, có thể truy cập bằng Hyper Muteki Gasat. Để biến hình, trước tiên Hyper Muteki phải được đưa vào cổng Yeti Hyper Module của Gamer Driver. Sau đó, trong khi Emu được biến thành Maximum Gamer, hãy nhấn công tắc Hyper Muteki của Gasat để kích hoạt. Emu cũng có thể biến hình bằng cách lắp cả hai Gasat vào đúng cổng của chúng và kích hoạt chúng cùng lúc. Hình dạng này được cung cấp năng lượng bởi Genius Gamer App, hiện thân của bệnh trò chơi của Parado. Ban đầu,
Emu không thể khai thác sức mạnh của Hyper Muteki Gashat trong thời gian Parado bị tách khỏi cơ thể. Tuy nhiên, bằng cách sử dụng Gasacon Bapvisor Demon của Poppy, Emu đã tự lây nhiễm lại cho mình bệnh trò chơi của Parado để lấy lại phương tiện biến hình thành Muteki Gamer. Với sự tái nhiễm Baxter Virus, Emu không cần Parado trong cơ thể để khai thác Muteki Gamer. Tuy nhiên, theo Cronus, Parado phải còn sống để XA có thể tiếp cận hình dạng này. Ở hình dạng này, chỉ số của XA tăng lên rất nhiều, vượt qua mọi rider trong series. Với tốc độ chạy tối đa của anh ta giờ đây nhanh hơn gấp đôi tốc độ âm thanh. Điều này bao gồm cả Cronus, rider mạnh nhất trước Muteki Gamer. Muteki Gamer chủ yếu sử dụng Gasacon Key Slasher từ Mighty Brothers. Sân bên nghĩa, Muteki Gamer được thiết kế để trở nên bất khả chiến bại. Ở hình dạng này, Emu có thể dịch chuyển để tránh bị thương và miễn nhiễm với các hiệu ứng trạng thái tiêu cực và khả năng bao gồm khả năng tạm dừng của Cronus. Mặc dù Game Days sở hữu khả năng làm chậm anh ta ở một mức độ nào đó, không giống như chế độ Muteki mà các rider khác có được khi sử dụng Hyper Muteki. Muteki Gamer là một sự biến đổi hoàn toàn, không giới hạn về khả năng và thời gian. 2. Kamen Rider Build Rabbit Rabbit Form. Vẻ đẹp của sự bất đối xứng Build Rabbit Rabbit Form đem đến một khái niệm mới về cái đẹp của Build, với thiết kế đối xứng khác lạ khi so với các form thông thường của Sento. Sự kết hợp giữa hai nửa đối xứng màu đỏ tạo nên một tổng thể độc đáo chưa từng có của Build, khi mà giờ đây chỉ có một sức mạnh duy nhất xuất hiện trên người của Sento. Phong cách chiến đấu acrobatic kết hợp với tốc độ cao càng làm tăng thêm vẻ đẹp động của form này, và tuy rằng nó rất đẹp nhưng vẫn khuyên mọi người tránh xa chất kích thích, đặc biệt là cà phê đen đến từ rắn hổ mang. 1. Kamen Rider Omazio. Đỉnh cao của thẩm mỹ, Kamen Rider xứng đáng với vị trí số 1. Omazio là đỉnh cao của thiết kế suite trong Kamen Rider. Bộ giáp vàng kim lộng lẫy với các chi tiết đồng hồ phức tạp và vương miện hoàng gia tạo nên vẻ đẹp của một Demon King đến từ tương lai. Sức mạnh overwhelming cùng khả năng điều khiển thời gian càng làm tăng thêm vẻ đẹp oai nghiêm của form này. Trên lý thuyết thì việc chỉ xuất hiện bằng dạng form trong hầu hết thời gian sẽ khiến cho Omazio có thể xuất hiện thường xuyên hơn trong các movie của hậu bối, đặc biệt là các movie kỷ niệm. Thế nhưng có vẻ như có nhiều lý do cả chủ quan lẫn khách quan mà Oma chỉ xuất hiện khá giới hạn, mà lần quay lại đáng chú ý nhất là phạt được thanh niên thông chốt nhiều nhất lịch sử Kamen Rider Kadoya Tsukasa. Lời kết mỗi bộ suite trong top 10 này không chỉ là một thiết kế đơn thuần mà còn là một tác phẩm nghệ thuật, thể hiện sự sáng tạo không giới hạn trong series Kamen Rider. Từ phong cách Gothic đến Future Tech, từ cổ điển đến hiện đại, mỗi thiết kế đều mang một câu chuyện và vẻ đẹp riêng, góp phần tạo nên di sản đồ sộ của thương hiệu Kamen Rider.